Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Long Hậu Thần đã thu hoạch được cây kiếm của Quang Minh Nữ Thần để lại. Đồng thời, hắn và đồng bạn cũng đã thành công vượt qua cửa ải cuối cùng của tháp Vĩnh Hằng. Ngay sau đó, xuất hiện ở một đại điện lớn, bọn họ đã tiến vào tầng thứ 2 của tháp. Lúc này, Long Hậu Thần quyết định hắn sẽ cùng Hạo Nguyệt tiến vào thăm dò khảo hạch trước. Mọi người nghe vậy cũng phối hợp gật đầu đồng ý. Và rất nhanh, một người một thú đã đặt chân vào không gian thí luyện tầng 2. Long Hậu Thần ngay lập tức giật mình kinh hãi bởi hắn có cảm giác đang rơi tự do mà linh hồn lực tuyệt nhiên không thể thăm dò được gì trong không gian mờ sương này. Sau nhiều lần thử tiến vào, hắn rốt cuộc đoán ra được khảo nghiệm tầng thứ 2 chính là thử thách về khả năng chiến đấu trên không trung. Lần này, như cụ xuất hiện trong khảo hạch chính là khô lâu, nhưng chúng đều có cánh sau lưng. Long Hậu Thần vốn ở trên mặt đất tấn công như nước chảy mây trôi, giờ lên không trung thì rõ ràng bị hạn chế. Nhưng mà trong lòng hắn bây giờ tràn ngập hưng phấn bởi hắn rất rõ ràng mình và đồng bạn thiếu kinh nghiệm rèn luyện chiến đấu trên không trung, mà tháp Vĩnh Hằng lại cho bọn họ kỳ ngộ này. Bởi vậy, hắn tự nhủ bản thân phải tranh thủ nắm bắt cơ hội học hỏi. Thời gian rất nhanh trôi qua, thông qua cửa thứ nhất, nhưng Long Hậu Thần không tiếp tục tiến lên mà là trở lại tầng 1, tỉ mỉ nói việc mình gặp phải cho đồng bạn nghe. Sau khi cẩn thận suy nghĩ, Long Hậu Thần lập tức làm ra quyết định. Tiếp đến, hành động thăm dò tầng 2, trừ Trần Anh Nhi ra, mỗi người đều lấy năng lực cá nhân tiếp nhận khảo nghiệm không chiến. Hơn nữa, không được sử dụng linh lô hoặc tọa kỵ. Không lâu sau, khi cả đám ra khỏi tháp Vĩnh Hằng đã là 3 tháng, Long Hậu Thần cùng mọi người quyết định thăng cấp lên Sa Ma đoàn cấp xuất, đồng thời tiếp nhận liền lúc 16 nhiệm vụ của tháp Điệp Ma. Khi Hàn Khiếm nhận được tin thì cả đám đã đi tới lãnh địa ma tộc. Lần này, bọn họ liền lúc nhận 16 nhiệm vụ tàn sát, thời gian hoàn thành là 2 năm. Trong đó, đơn giản nhất cũng là phải lấy mạng cường giả ma tộc cấp 7 và thu lấy ma tinh. Đáng nói là trong số nhiệm vụ họ nhận, thậm chí có 3 cái là đối đầu cường giả ma tộc cấp 8. Ghê nhất còn có một cái trực tiếp lấy mạng xà ma An Độ Mạ Lý, ma thần đứng hạng chót nhất trong 72 trụ ma thần. Đây là nhiệm vụ khó khăn trong tất cả nhiệm vụ cấp xuất. Nhiệm vụ này đồng thời bị cộng hưởng cho cấp vương và cấp đế. Nên biết, An Độ Mạ Lý không chỉ một mình đứng đợi bọn họ đến lấy mạng, đã còn cả một đại quân A. Đám Long Hậu Thần ngay cả nhiệm vụ như vậy cũng dám nhận, quả là đi tìm gặp tử thần. Chẳng qua đám nhóc đều đã đi rồi, còn kêu trở về sao? Nghĩ tới Long Hậu Thần hướng chính mình báo tình huống chân thực xảy ra trong Mộng Nguyễn Thiên Đường, Hàn Khiếm tâm tình vốn lo lắng dần trầm tĩnh lại. Cả đội có được linh lô, họ tự bảo vệ mình chắc không thành vấn đề. Hơn nữa, Long Hậu Thần tuổi không lớn nhưng không đến mức lỗ mãng, cứ để họ xông xáo một lần cũng tốt. Chuyển cảnh đến một nơi khác, sau khi gia nhập thương đoàn Nguyệt Dạ tiến vào lãnh địa ma tộc, đám người Long Hậu Thần bắt đầu hành động. Hơn phân nửa số nhiệm vụ mà bọn hắn nhận chính là lấy mạng ma tộc, bởi thế cứ gặp mục tiêu là trực tiếp ra tay. Lúc này, cả đoàn gặp phải một đoàn cầm ma bao vây, mỗi người một việc chia nhau ra hành động, không sử dụng Huy Hoàng Thánh Tấm Thuẫn. Lúc này, trong tay Long Hậu Thần, tay trái là Quang Chi Liên Y, tay phải phóng Quang Minh Nữ Thần Vĩnh Thán, tựa như sát thần hoàng kim xông vào bầy địch thù. Đi tới đâu thì tất cả trường mâu bị quang nguyên tố mạnh mẽ hóa thành tro bụi. Bên cạnh, Tư Bạ Tiên oanh kích Quang Chi Đại Lục Hoàn vô cùng thành thục. Cách chiến đấu của Vương Nguyên Nguyên không khác với Tư Mã Tiên lắm. Sau khi phát hiện mục tiêu, cô cầm cự linh thần tấm thuẫn xông lên. Hàn Vũ, Lâm Hâm, Trần Anh Nhi cũng không nhàn rỗi mà chia nhau ra phối hợp cùng mọi người. Không chỉ có lần này, những nhiệm vụ tiếp theo bọn họ cũng vô cùng thuận lợi xông qua. Sau khi tiến vào được hơn phân nửa lãnh địa ma tộc, Sa Ma đoàn của Long Hậu Thần đã gặp phải một chuyện ngoài ý muốn. Dường như Hạo Nguyệt sau một thời gian dài chiến đấu đã muốn tiến hóa lần nữa, mà Long Hậu Thần đương nhiên phải thủ hộ giúp nó trong quá trình này. Mà lần này, Thải Nhi cũng quyết định sẽ cùng hắn thủ hộ cho Hạo Nguyệt. Trái lại thì ở bên ngoài, Long Hậu Thần đã để thánh vệ số 11 và 12 cùng đồng bạn của mình tác chiến. Lần đầu tiên chứng kiến uy lực của hai khô lâu này, Tư Mã Tiên và những người khác đều há hốc mồm kinh ngạc. Mọi người không hiểu Long đoàn trưởng của mình đã làm cách nào để thu phục được hai vị cường giả có sức mạnh kinh khủng đến như vậy. Sau khi phối hợp huy động hai nguyên tố hỏa và băng một cách thuần thục, trong một hơi thở, hai thánh vệ này đã quét sạch chiến trường trước sự thất kinh của mọi người. Sự việc hoàn thành, thánh vệ số 12 tự hào lớn tiếng nói: "Chủ nhân có hài lòng không ạ?" Đến đây thì cũng hết tập 101 Thần Ấn Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.